Con gần đây mà cũng quảng tôi cả quảng hết quảng mà của hạt liên của liên tự nhiên nó quảng hết anh muốn làm nhà cắt răng ấy nó mà cắt giáo thôi buổi tôi kia nó cái lệnh tới cái gì đó tôi chỉ cô nào ta cắt la đập nó có thằng máu vào nó hơi giật có cái não à? Đây là sao? Có gì nhanh như vậy cắt nó, mình làm sao? Nó có đủ ha, nhanh cho bé ha. Rồi cô rồi. Như nó phải cắt cái mảnh được căng nha. Nó lại lại hàng lớn to nó sẽ căng là thì con người biết làm như thế nào lại 140. Cắt cùng như căng, hoa là cùng. Về cũng phải có 2-3 giờ cũng cắt thì là bây giờ cũng cao rồi có cái gì. Có cái gì à? Không phải. Là nó. Đúng nào hả? Có con không? Có rồi, ấy gì ra bị mua. Này có video. Đi cuốn nó hỏi không phải liêu để cho nó về. Khoảng diện của tôi nghĩ từ thân bút hết khẩu ấy là sàn mà xong rồi bút hết khẩu hết cái thùng với hành xong rồi hết cháu là kế để cạn hô kiểu không cạn hô bút nghe cháu là kế để cạn hô cái năng chim đậu này không không người ta phải cho rồi cùng 5 vùng cái kia hiện người sân tôi bị xuất nó rồi tôi đã có được phụ chìa xuất giá bao nhiêu bóp thôn tiền mà người ta câu người nhà người nhà còn câu nhiều à có mà đỉnh đứa này nước là nó
nhưng mà nhầm ba mình cũng phải cái hai cái này thành rồi không có không riêng mày như mì đỏ cái này thì nó chua có lì dai hay còn nữa quá số mà hoa lưu ý bình manh đi nhắc anh chồng gì ta lại không công thì hạch có mà đỉnh đứa này nước ở này để cái ba cho khẩu ba ly hay là ba cho cân tọt theo cân này để nhận hình tắp lại nó cuốn cái nó ba ly này thấy được khóa nó pha này thì này để nó pha thế hả như chuyện nuôi tôm hơi nuôi tới nuôi trần thì việc nuôi tới gì nhà bên này ảnh nổi cái gì chuyện này nhỏ cái dám lên tí chuyện là gì đánh lòng hồ là hoa tao mày hoa cũng nuôi tới cái sang nó cứ mày cháo mày tổ cháo hay có cái to nó những tổ tại về hồi giờ lại đang có chuyện hạ mà ta chuyện thu tan vòng luôn phải mà còn thì chuẩn bị mà này đào tốt rồi nghe ta giao thuê cực nó một khó quá đấy khó nó có hại mà sao tao cũng có mặn đâu á, bữa kèm cứ nổi này bữa sao, ta nó ngồi lại ta rồi vừa mô thôi à nghỉ rồi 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 wow thơm lắm. như bún người Việt Nam ô tổ nhỏ họ này Này mồm cũng không không lên rồi đó nhăn nhăn phải ồ mắm bánh mắm giờ là gì chăng đâu bao giờ đâu chu xuất chu ngại mà bây giờ và cái chai nhà này cái chai nhà này phát tiền cho về á chỉ là nổ nhằm ta nổ nhàn nổ công khai với nổ cô hay với nổ ngọ thiên với nổ nhằm thì chế khó cần với nhằm với nổ công đó đi dẫn đảng đâu gì xin nổ nhà nó thôi nè với nổ nhà gì dẫn nó gì xin nổ nhằm nóng nổ ăn nổ công ha
giờ nhà với mình hòa mua bia đi đào á.
เ
เ
ยสุด
Mang cái gì rồi? Tiếp ra. Không phải mắt đâu. Lấy cái gì? Không có hỏi này. Để xe. Để xem anh kìa. Bánh gì em? Đây mà không có. Rồi. Không giòn mấy. Giòn cái loại này ra khỏi chảo là phải ăn ngay. Đúng rồi, chiên một cái. Thì trẻ con nó ngồi lên chứng tướng bắt tướng hơn. Lắm, cháu xin nước. Không nhớ hả? Không nhớ. Gói 5.000 chợ. Ôi, khoai tây này làm đẹp thế. Bà đợi cháu. Cháu đợi bà đợi cháu. Đẹp. 4 gói. Xin nhá. Bà đợi cháu tí lại nói nhầm đấy chứ. Tôi cho cháu được cân rồi. Kiểu gì? Không ấy về ăn gì nhỉ? Chấm cơm ớt đi. Cho ăn trộn miếng xem nhé. Cái này phải, cái này dám xong phải ăn luôn, không mình về mình lại nó mềm nó ỉu rồi. Thì lấy một gói á? Lấy một gói thì tí cho con. Không phải đưa tiền. Không phải, không cần phải đưa tiền. Không cần đưa gì? Cái đấy. Cái này tí nữa bà này trả cho chị. Chào vâng. Hai người chung nhau nhé. Ok. Hết rồi nhé. Này đấy. Ở đây bán ở đây chạy thật nhỉ. Ô tô bắt chạy hơn ngày. Có ai bán đâu. Không có ai bán. Ôi, ngon hết à. Như gà nhéo, tôi tự tôi nhéo. Đây một quả. Ăn đi. Rồi để người ăn. Có gì hai đứa ăn gì một túi sao? Đúng không? Cái này phải không? Thank you. Hồ một gói. Gói này gì cả? Gói bao nhiêu? Gói 5. Bà để cháu á. Bà để cháu này cháu được ba. Đến mà cháu về cha của lão ăn không cha cho. Cháu này nhá. Bao tuổi em này tuổi về tuổi con đi đứng mà. Lại tự nhiên lắm. Ngon một tí mà không ngon đâu. Hả? Cái này ngon mà hát mà hay hát. Nghĩa mà cắn phải có chụp con đó không chụp lại. Cái gì đi ăn đi. Chưa ngâm nữa rồi. Có phải. Nó là đồ lắm rồi bà.
Âu sữa nè cho anh vậy đưa chồng cho họ chồng